Alright. Okay, welcome. So today we're gonna do like chemistry part, and for IMAT, this is section 3, chemistry. Này mình sẽ làm cái IMAT phần số 3 chemistry về phần decomposition of matter. Decomposition of matter. Don't worry, it's recording. The composition of matter, thành phần của vật chất. So we have, I'm gonna make like the words, the vocabulary here, okay? Để cái phần mà vocabulary bên đây nhé. Okay. To compose of something. Bao gồm cái gì đó. Bao gồm cái gì đó. So to compose of something. So the noun form is composition. Cái danh từ nó sẽ là composition, okay? Alright. To compose of something. Like for example, sugar. For example, glucose is composed of 6 carbons and 12 hydrogen and 6 oxygen. Because glucose C6H12O6, right? Okay. Thì glucose được tạo thành bởi 6 carbon, 12 hydrogen và 6 oxygen. Is composed of 6 carbon, 12 hydrogen and 6 oxygen. So you see the word matter. What does matter means? Matter, vật chất. Okay, vật chất. And of course you have the word material, vật liệu. It's different, okay? Material. Material, vật liệu. Okay, so the word matter, vật chất. So we are living in a physical world. Chúng ta đang sống trong một cái thế giới vật chất, physical world. And of course, this physical world, in this physical world, there are a lot of matter, different forms of matter. Rất là nhiều cái dạng hình của vật chất. So we have solid, of course we have solid. We have liquid and gas. These are the 3 main states of matter. Đây là 3 cái trạng thái chính của vật chất. 3 main states of matter. Okay. Now, so 3 main states of matter. However, we do have more states of matter in experience. Trong thí nghiệm thì chúng ta sẽ có nhiều cái dạng vật chất khác nữa. Nó gọi là plasma, you know, plasma, right? So, if we have a graph like this, thì chúng ta vẽ một cái biểu đồ ra như này. Okay, this is temperature. Này đọc là sao? How do you pronounce this one? Temperature. Bài âm thôi nha. Temperature. Nhiệt độ. This is temperature. This is pressure. Áp suất. This is 0. So if the temperature increases, the pressure will increase as well, right? Nếu mà cái nhiệt độ, thường là nếu nhiệt độ nó tăng thì cái áp suất nó cũng tăng theo. Why? Because pressure
is caused by pressure is caused by molecule moving and pressing against something. Đó, áp suất thực sự nó là gì? Nó chỉ là những cái động tử nó di chuyển, xong rồi nó đập vào, nó áp đặt một cái lực tác động lên trên một cái thùng chứa của nó, hoặc là áp đặt một cái lực nào đó lên một cái gì khác. Ví dụ như là for example, lấy ngón tay mình ấn cái bảng này, thì cái ngón tay này áp đặt một cái lực lên cái bề mặt bảng này. For example, if I press my finger in this board, my finger presses on the board and there's a pressure here. Okay, so as temperature increases, the molecules move faster, right? Khi mà nhiệt độ gia tăng thì những cái phân tử nó di chuyển lẹ hơn, nó sẽ đập vào cái bề mặt nào đó nhiều hơn. So as the molecules move more because higher temperature, pressure increases. Okay. So normally you have something like this. For every material, you have something like this. Cho bất kỳ cái vật liệu nào cũng sẽ có một cái, nó gọi là cái bảng, mà gọi là một cái bảng giống vậy. There's a graph like this. So if temperature is low, nếu mà nhiệt độ nó thấp á, tức là ở đó bên đây ha, temperature is low, matter tend to be in solid form. Nhiệt độ thấp thì mọi thứ nó có xu hướng là nó đông đặc lại, right? Tend to be in solid form. However, in the opposite case, trong trường hợp đối nghịch nó, in the opposite case, when pressure is very low, khi áp suất thấp thì không có gì ép nó hết. There's nothing to compress it. There's nothing to compress something. Áp dụng lực lên hoặc là nó ép nó, ép đè nén cái gì đó. There's nothing to compress it. Then the thing will become gas, right? Tại vì không có gì đè nén hết, nó sẽ bung ra. Because if there's nothing compressing it will become gas. And of course, as temperature increases, it tends to move even faster. Nếu mà nhiệt độ nó tăng lên, nó tend to move, nó có xu hướng nó di chuyển, nó còn nhanh hơn nữa, nó sẽ thành gas. However, if a gas, you go this way, đi hướng này nè, tăng pressure lên, increase pressure for gas, it will shrink to become a liquid, right? Một cái gas khi mà mình tăng áp suất lên đi hướng này nè, nó sẽ bị ép lại, nó sẽ trở thành chất lỏng. When you compress a gas by increasing pressure, the material become liquid, right? Same thing for solid to liquid. Từ solid thành liquid thì sao? If increase the temperature, tăng nhiệt độ, mọi phân tử nó sẽ di chuyển lẹ hơn. All the molecules move faster and so it become liquid, isn't it? So let's use this color. I've never really used this color before. Okay, so how do we call a solid to liquid? Mình gọi cái trạng thái từ rắn qua lỏng nó là cái gì? Melting. It's called melting. Melting. Nó bị tan chảy rồi. And in the opposite case, when you have liquid moving back to solid, what do you have it? Liquid back to solid. Đông đặc lại.
Well, it's called freezing. Đọc đặt lại freezing. Okay. Now, how about from a gas to a liquid? Bây giờ nói trường hợp gas liquid đi. I don't think people will see this color, so maybe I use this one, it's better. Long time haven't used this pen, that's why. Okay, from gas to liquid, what do you call it? Ngược lại mới đúng thôi. Từ gas and liquid nó thành nó gọi là gì? Sự trùng tụ, trùng ngưng trùng tụ. From gas to liquid, we call it condensation. Condensation. Okay, I'm just going to use this color. Hard to see. Cái màu này thực sự lúc mà lên video nó không có dễ nhìn nữa. So, how about the other one? When liquid become gas. Đó là bốc hơi đó. So that is called evaporation. Chỉ cho nào nhấn âm thì gạch dưới nha. Evaporation. Okay. Condensation. Now, however, we do have a case when the gas becomes solid or solid becomes gas. Có những trường hợp đặc biệt này. Special case. And how you call it? So, from solid you become a gas. Đó là một cái trường hợp rất đặc biệt, nó gọi là thăng hoa. So, there's a special case when solid become gas that is called sublimation. So, thăng hoa, em phải coi lại video sẽ biết được mấy cái từ đó thôi. Just you can watch the video again, don't worry about it. Okay, sublimation, so thăng hoa. So one example, that is when you have cái cục mà hay bỏ vào trong quần áo, tủ quần áo để mà chống mối mọt á, you know that one. Those things are called naphthalene. Balls. Nó gọi là những cái naphthalene balls. Naphthalene. So basically naphthalene balls. Nó có hai dòng là naphthalene balls. Those are the things you throw into your wardrobe. Bỏ trong tủ quần áo. So the smell will come out, right? Cái mùi nó sẽ tỏa ra. The smell will come out. That is when solid naphthalene become gas. Đó là khi mà cái cục này nó biến từ solid to gas. That is sublimation. Sự thăng hoa. So any other way, what's that? When gas become a solid, that is called deposition. So deposit, you know, deposit là cả cọc, you remember? So deposit, deposition, so đặt vào. Nó giống như từ gas, xong rồi tự nhiên nó đọng lại một cái lớp chất rắn. From the gas, it deposits into solid. So every material will have a graph similar to this. Bất kỳ vật liệu nào nó cũng sẽ tồn tại ba dạng này và nó sẽ có cái bảng gần giống như thế này. Okay. There is a special point here. Có một cái điểm đặc biệt ngay đây. Đó là cái điểm khi mà cả ba trạng thái nó cùng tồn tại. Tức là ở một cái điểm mà có nhiệt độ như này và áp suất như vậy này thì mình nhích chút xíu nó ra cái trạng thái kia, nhích chút xíu ra trạng thái nào, nhích chút xíu nó qua đây, nhích chút xíu qua đây, nhích chút xíu qua đây. Cả ba trạng thái cùng tồn tại, cái điểm đó nó chính là điểm 3. So in this is a special case when you have all three states.
at the same time. That is what? That is called triple point. Điểm 3, triple point. So this is the place, right? Triple point. You need to know this one because we talk about matter. Chúng cần phải biết điều này tại vì chúng ta đang nói về vật chất mà. My matcha tea is melting. Okay. Now, so I talked about plasma before, did I? When you have very high temperature and very high pressure, plasma should be somewhere here. So very high temperature, very high pressure. You should have something called plasma state. Cái trạng thái plasma nhìn giống chất lỏng á, that's why it's here. It looks like liquid, but it's not liquid. You can find plasma on the surface of the sun. Trên bề mặt của mặt trời nó có trạng thái plasma. Why? 10,000 degrees Celsius. 10.000 độ C. On the surface of the sun. A few thousand ATM, vài ngàn ATM. Ít thôi mà, chỉ vài ngàn. Just a few thousand ATM and 10,000 degrees Celsius. 10.000 độ C. Something like that, plasma. Very hot. Nó kêu rất là nóng và rất là áp suất cao. So I forgot to tell you a few words. To pressurize. Động từ to pressurize. Áp đặt áp suất, áp đặt lực, áp đặt áp suất lên trên cái gì đó. To pressurize something. So this is the verb of pressure. Động từ của pressure thôi. To pressurize something is to put pressure on something. Áp đặt áp suất lên những cái gì đó. So, like for example, medical students are pressurized. Ví dụ sinh viên học sinh học y sẽ bị áp đặt áp lực lên như này xuống cái bệnh tật. Always. Okay. Now, what do we have now? Hetero, okay. 3 states of matter and how they change. You need to know these terms, okay? Em cần phải biết được những cái terms, những cái khái niệm này. Heterogeneous and homogeneous system. So, hetero means different. Genus, gen, sản sinh ra. Generate, you know, the word generate, sản sinh ra. Gen and hetero is different. Homo is the same, y chang nhau. So we have the word heterogeneous. Heterogeneous. It's an adjective. It means hai trạng thái khác nhau. The two different states. Yeah. So homogeneous means cùng trạng thái. Hoặc là nó cùng cái thể. Or it's the same states, you know, homogeneous. Heterogeneous and different. Cái gì khác thể thôi, khác loại hoặc khác thể. So different types or states. Okay, what's your name again? Okay, so Miss Vietnam, can you give me some example? Cho em một số ví dụ đi. Like about homogeneous states.
Ví dụ mình thử cái ví dụ này. How about rice and sand? Gạo và cát chẳng hạn. They are both solid, right? So they are homogeneous. Your turn. Okay, try liquid. Liquid. Cái nào mà nó đồng nhất, nó trộn lại với nhau được á. Homogeneous also mean like it can, you know, mix together. Can mix. Homogeneous mean it can mix, and heterogeneous mean sometimes it cannot. Heterogeneous nó khác và khác thể được, nó không mix lại nhau được nha. Nhưng mà homogeneous là nó cần phải trộn lẫn với nhau được. Like for example, we have water and alcohol. Cồn và nước. They can mix, right? So they are homogeneous. Không chỉ nó cùng thể mà nó còn mix với nhau được. Not only does it have the same states, but they can mix, so they are homogeneous. However, nước với xăng không có trộn được nha. Petrol and water you cannot mix, so they are heterogeneous. There you go. Okay, gas. try an example. Okay, try heterogeneous. Okay, gas, liquid. Try it. Just give an example. Cho ví dụ. Ok, bây giờ gas liquid đi. Sorry? Gas gì? Nói chung. Ok, nói chung là nó không trộn nhau được mà nó khác loại thể. Okay, right. It's just okay. You understand it. Now we have compounds and elements. That's the next thing we're gonna talk about. Compound. Những đầu nha. If it's a noun, it's compound. Hợp chất. I need to sit down. I hope you don't mind. Of course, hợp chất. But you have a verb to compound. Động từ nó không hai nha. So to compound means hợp lại là một. Hợp lại xảy ra cùng lúc. So it happened at the same time. Thường nó mang cái nghĩa mà xấu, có nghĩa là giống như kiểu mà chuyện xui xẻo thường diễn ra cùng lúc đó. Mà chuyện hên thì thường nó diễn ra cùng lúc đó. Well, to compound also it actually has a negative meaning. It means bad things always happen together. It compounds, you know. Okay, but now compound, hợp chất. What is a compound? Hợp chất là gì? No. Hợp chất là khi mà một cái gì đó được tạo thành từ ít nhất hai nguyên tố trở lên. So a compound is made of at least ít nhất two elements. Những âm đầu nha. At least two elements, nguyên tố. For example, what is example? Give me an example, please. Okay, let's make it simple, shall we? Benzene.
C6, H6. So you see, carbon and hydrogen are two elements. So we have the word element. Element. Nguyên tố. And we have the adjective elemental. Tính từ elemental thuộc về các nguyên tố và nó có nghĩa là gì nữa? Elementary school, you remember? Mang tính nền tảng, những năm nền tảng. Elementary schools. Tiểu học. Elemental may belong to the elements, but elementary means like basic. Basic things, những thứ nền tảng nhất. Alright, you got it, right? Good. Yeah. Okay. It's half an hour already. Okay, great. I need to watch time because I have another class. Now, so that's about compound and elements, okay? Can you give some example? Give me some example of elements, can you? Ví dụ về element đi nhé. Say again? Chloride. Chlorine. It's actually called chlorine. Cl. Okay, give me an example of compounds. Hydrogen chloride. Hydrogen chloride. HCl. Okay, that is hydrogen chloride. Okay. Okay, that is a compound. Don't look at it. Okay. So for ideal gas law is to do with physics as well. Cái phần ideal gas law này nó sẽ nằm trong cái lý luôn nha. So it's very similar between this part and chemistry and physics part. Nó sẽ rất là giống nhau trong phần lý văn hóa, phần ideal gas law này. Okay. Now, so nothing in this world is ideal. Chẳng có gì trên thế giới này nó là hoàn mỹ cả, lý tưởng, you know. Otherwise we are just fooling ourselves. Con người chỉ có tự lừa dối bản thân mà thôi, không có gì mà ideal cả. Nhưng mà tại sao con người ta lại nghĩ ra cái khái niệm về khí lý tưởng? Why do people think about ideal gas law? What do you think? Để cho nó dễ tính toán. Cái gì đó mà nó dễ tính toán, có thể dựa vào đó để nó tham khảo thôi. We think about ideal gas law because it's easier to calculate. That's it. Now, okay, let me just erase it. Yên tâm, tôi sẽ xóa đoạn này. Tôi sẽ xóa đoạn này cái video này rồi. Okay. I need to check my camera if it's still working. Yes, it's still working. Sometimes it just takes time to clean the board. And people complain why I'm cleaning the board too slowly.
Chắc phải dùng cồn mới dễ rửa cái này quá. Bây giờ hiểu tại sao ta xài bản điện tử rồi. Now I use electronic board. Now, so we have ideal gas law. Nothing in this world is ideal. Thực sự trước cái ideal gas law nó còn 4 cái law nữa. There are 4 laws before ideal gas law. Child's law, Boyle's law, Gay-Lussac law, and Avogadro law as well. You know Avogadro, right? Yes. So before ideal gas law, we have Avogadro's law. Cái ông Avogadro thì ông nói là bây giờ ông đưa ra khái niệm là mol. Thì là một mol của bất kỳ cái chất nào đó nó đều bằng 6.023 nhân mũ 23 elements, atoms or molecules. So Avogadro said that for every mole of any compound for every mole of every compound there are 6. Okay, I'll write it down. Okay, 6.023 times 10 to the power of 23 molecules of that. Okay, how do you read this one? This is 6.023. Cái dấu nhân là times 10 mũ là to the power of 23. So 6.023 times 10 to the power of 23 molecules, okay? And so that is Avogadro law, okay? We have Boyle's, we also have Boyle, Charles, and Gay-Lussac. I think Lussac, I don't know, Gay-Lussac's law. Nói chung với cái ông này á, gộp lại nó thành ra cái ideal gas law, không cần phải nhớ ba ông này đâu. Thì you don't need to know these 3 guys, Boyle, Charles, and Gay-Lussac's laws, all become something called ideal gas law. Nói chung ba ông này cộng lại thành ra cái ideal gas law. Okay, so how do you write the formula? Ta sẽ có cái formula như sau. P times V divided by T equal to N times R, isn't it? You remember this one? You haven't learned this one. Em chưa học á? Nói thiệt, trường của Tông học này chưa? Did you learn this one in high school? Of course you learned it, but you forgot. Okay, it's fine. We all forget things. I'm going to look good. Okay, fine now. So, what do we have here? P, pressure. So
So how do you say this one? Mình đọc này là sao? Pressure times volume divided bị chia cho divided by temperature. Mình đọc là temperature nha, không phải là temperature đâu nha. Ba âm thôi. This is pronounced like temperature divided by temperature equals to the number of moles, số mol equals to the number of moles times cái R này là gì? Nó chính là hằng số khí lý tưởng. The R here is the ideal gas constant. Nó tùy vào cái units của những cái mà mình tính, nó sẽ ra được một cái hằng số nhất định. Em không cần phải nhớ được cái điều này đâu, không cần phải nhớ là số bao nhiêu đâu. R đâu, you don't need to know exactly what is the number for R because it depends on the unit of pressure, volume, temperature, you know. And remember, temperature must be in Kelvin. Cái độ nhiệt độ bắt buộc phải chuyển đổi độ Kelvin nha, độ K nha. So, temperature here must be in Kelvin. Now, so degree Kelvin equal to degree C plus 233.15. This is how you convert, okay? You know it. But how about if it's in degrees Fahrenheit? Độ F thì sao? Biết độ sao? If it is degree Fahrenheit, is equal to degree C times 9 chia 5, so 9 divided by 5, hay là 1.8, and then plus 32. 32 là nhiệt độ mà lúc mà nó đông đặc á, không độ C. So 32 is exactly when ice start to melt or water become ice, you know. Now, that's it. Wow, from this, my writing looks perfect though. Alright, so this is how you convert, okay? Đây là cách mà mình chuyển đổi đó. Okay. So, according to this formula of ideal gas law, what can you say? Dựa vào cái công thức của cái khí lý tưởng này, em phải nói được nó như thế nào, thay đổi thế nào. Like, if I increase pressure, what would happen to the other things? Nếu bây giờ dựa vào công thức này, nếu tôi tăng cái áp suất này lên, thì mấy cái còn lại nó bị ảnh hưởng thế nào? Remember, R is a constant, it cannot change. Hằng số A nó không thay đổi được. The number of moles, it cannot change either, không đổi được luôn. Tại vì vật chất nó đâu có biến đổi được đâu, nó vẫn có lượng số mol đó thôi. So the only thing that can change is a V and a T, right? So if I increase P, what would happen to the V and the T? If this one increases, trong phân số bây giờ cái trên nó tăng, cái bên dưới cũng phải tăng luôn. Like for example, in fraction, phân số in fraction nha. Bây giờ ví dụ 1/3 mà cái bên trên nó tăng lên thì cái bên dưới tăng lên luôn nha, nó mới bằng nhau được. So if the one on the numerator, tử số numerator increases, the denominator
tử số must also increases. If the numerator increases, the denominator must increase as well. Cho nên nó tỷ lệ thuận. They are proportional. Tỷ lệ thuận với nhau. To each other. Nó tỷ lệ thuận với nhau nha. They are proportional to each other. However, if it's both on the same numerator or both on the same denominator, nếu mà nó cùng ở trên cái tử số hoặc là nó cùng ở mẫu số thì sao? Look at this one. You can have 2 times let's just give a number, right? 2 times 20. Okay, let's say 2 times 20 equal to 4 times 10, right? Cho cái số này tăng lên thì cái này cũng phải giảm xuống. So if this number increases by 2, this number must decreases by 2, right? Nó là tỷ lệ nghịch. It's inversely proportional. Tỷ lệ nghịch với nhau. To each other. Nó tỷ lệ nghịch với nhau. They're inversely proportional to each other. Hay còn thường gọi là anti-proportional. Anti là ngược lại. Anti-proportional. Anti-proportional hoặc anti mà được. Anti is the same thing. Đều là chấm cả. Okay, anti or anti-proportional to each other. Now, so back to the question. If I increase pressure, what would happen to the V and the T? Okay, say that in English. V will decreases. How about T? T would increase, of course. There you go, you understand. Hiểu đấy. Good. But how about N and R? What will happen to them? Thì sẽ diễn ra với chúng. They will not change, right? So N and R will remain unchanged. Nó sẽ không, nó phải giữ nguyên không đổi cả. Remain unchanged. Okay, good enough. So once again, is there anything that is ideal? Có cái gì nó lý tưởng trong cuộc sống không? There's nothing ideal, remember. Cho nên cái công thức này nó chỉ là mang tính lý thuyết mà thôi. Người ta dùng nó để người ta tham khảo mà thôi. So this formula is only theoretical. Mang tính lý thuyết mà thôi. It's only theoretical, okay? People use it, so they have a reference. Ban đầu nha. A reference. Tham khảo. So you have a reference. But every gas behaves differently. Trong cuộc sống thực sự là mỗi một cái nó đều biến đổi một cách của riêng nó. Every gas behaves differently. Thực sự là mỗi một cái gas đều là nó behaves, nó sự hay là nó biến đổi một cách khác nhau chứ nó không có giống nhau đâu. Các em biết tại sao không? Do cái lực hấp dẫn, các lực mà giữa các phân tử, xong rồi cấu trúc phân tử nó khác nhau thì không thể nào mà đánh đồng
coi như là nó sẽ không xử nó bị hay với nhau được. Nhưng mà để đơn giản hóa mọi vấn đề mình mới dùng cái ideal gas law này mà thôi. Okay? Because every gas behave differently, because different structure in space, cấu trúc khác nhau trong không gian, different way they interact, những cách mà chúng interact, tương tác với nhau khác. So you cannot expect them to behave in the same way. However, to make it easier to calculate, we use ideal gas law. Okay? Chỉ để dễ tính hơn mà thôi. Okay, any question? Bạn hỏi gì không? Now, so that is for today. I think that's for ideal gas law. Heterogeneous and homogeneous system. Còn phần tính toán nữa, nhưng mà I think you know how to calculate that. Okay, I believe you know how, right? Okay. Sao có biết tin tưởng nhau không? Okay, alright. Cái phần atomic structure thì trong mấy video này ít không có nói về phần isotopes nhiều lắm, cho nên là mình qua phần atomic structure đi. So I think it's better to go to atomic structure now. Okay, I talked about elementary particles, những cái tiểu thể, ví dụ như proton, electrons, neutrons already. Atomic number and mass number, số hiệu nguyên tử và số A là số gì? A và Z thì A là gì? Khối lượng nguyên tử, mass number. Okay, so we have the word isotopes. Okay, this is not related, okay? Không liên quan, không lan nguyên. Now, we have something called isotopes. Như nhau. Còn topes là cái loại, cái chủng loại. So, iso means the same, topes, types, cùng chủng loại isotopes. So basically, isotope, what does it mean? Nghe không đầu nha. Isotopes, đồng vị. So, what is isotope then? Định nghĩa isotope là gì? So, basically, they are different forms of the same element. Cùng một nguyên tố nhưng mà những dạng khác nhau của nó. Different form of the same elements. And then what else? Isotopes. Share, nó chia sẻ cùng cái gì? They share the same. Số Z thì chạm nhau nha, số A khác nhau rồi. They have the same atomic number. Cái từ đọc atom nha, trong video nhiều khi tôi đọc cũng nhầm là atom á. It's atom. It's atom. Okay. In my video, sometimes I pronounce it wrong. It's atom, not atom. Okay. Atomic number. They share the same atomic number, but different mass number. Số A khác nhau và số Z cùng nhau. Like for example, what do you have? Carbon 12, 6. This is A, this is Z number, right?
cái số giờ là A nè, cái số dưới là Z nè. So carbon 12-6, we have carbon 13-6 and carbon 14-6, right? Đó, 3 loại đồng vị khác nhau, là 3 different types of carbon. Let's maybe have that. 12 đúng rồi. Okay, but okay, I have to finish this one quickly. I've got 3 minutes. Okay, so 3 different kind of carbon. These two are radioactive. Cái này là phóng xạ nha. These things are radioactive, but this is not. Okay. Thì you just need to know that there are different types of the same elements, okay? Và cái sự phân bố của nó trên trái đất nó cũng khác nhau nữa. It's abundance. Sự phân bố. Its abundance on Earth is also different. Like for example, you have a lot of carbon 12-6. Có rất là nhiều carbon 12-6. Nhưng mà chúng ta có rất ít như thế này. We have very little of these two guys. Okay. We have also another example. Okay. Ví dụ khác đi. Hydrogen 11. Hydrogen 11. But this is another kind of hydrogen, but we call it differently. Deuterium. Deuterium 21. And another one is tritium. Tritium. Okay? But they are both basically hydrogen, okay? But they're just called differently. Nó bản chất nó vẫn là hydrogen thôi, nhưng mà được gọi khác nhau bởi vì một cái có 2, một cái có 3. And of course, these two are radioactive, okay? Cái này nó sẽ phóng xạ. Alright, just that's it. I think that's all. Alright. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.